Nếu bạn đang cầm trên tay một chiếc điện thoại, mặc một chiếc áo hàng hiệu hay đơn giản là đang nhâm nhi một tách cà phê ngoại nhập, thì có đến 90% là món đồ đó đã từng nằm trong một cái thùng lênh đênh trên biển cả tháng trời trước khi đến tay của bạn. Nhưng bạn có bao giờ tự hỏi những con tàu chở hàng đó to lớn đến mức nào? Và tại sao người ta lại lấy tên một quốc gia ở Trung Mỹ là Panama để làm thước đo của chúng? Và cuộc đua ai to hơn trong thế giới hàng hải đang đi đến đâu? Để hiểu về những con tàu khổng lồ, trước tiên chúng ta phải nói về thứ mà nó chở. Đó là cái thùng container. Nó chỉ là một cái hộp khổng lồ thôi mà. Có gì mà thần thánh hóa nó lên như vậy? Nhưng các bạn biết không, trước khi có cái thùng container này ra đời vào năm 1956, việc vận tải trên biển giống như một bài toán hành xác đúng nghĩa. Thử tưởng tượng một con tàu cập cảng, trên đó là hàng ngàn bao tải gạo, hàng trăm thùng gỗ chứa rượu, rồi thì xe cộ, vải vóc. Tất cả đều đổ đống hỗn độn. Hàng trăm công nhân phải khiêng vác thủ công từng món đồ một và có khi phải mất hàng tuần trời mới bốc rỡ xong để tàu quay đầu. Chi phí lúc đó cực kỳ đắt đỏ và hàng hóa thì hỏng hóc, mất mát thường xuyên như cơm bữa. Mọi thứ chỉ thực sự đảo lộn khi mà Malcolm McLean, một ông chủ hãng xe tải người Mỹ, đã nảy ra một ý tưởng thay đổi lịch sử. Tại sao chúng ta không cho tất cả vào một cái thùng theo một dạng tiêu chuẩn, rồi dùng cần cẩu nhấc một phát từ xe tải đặt thẳng xuống tàu và ngược lại, từ tàu đặt thẳng xuống cảng? Thế là cuộc cách mạng container bùng nổ. Nó biến việc bốc rỡ hàng hóa từ chỗ tính bằng ngày, bằng tuần sang tính bằng giờ. Chính việc nhanh gọn này đã kéo theo giá thành sản phẩm xuống đến mức kinh ngạc. Nhờ cái thùng container đó mà chiếc áo bạn đang mặc, chiếc điện thoại bạn đang dùng mới có giá rẻ như vậy, dù nó phải đi nửa vòng trái đất mới đến được tay bạn. Và để chở được hàng triệu cái thùng đó, con người bắt đầu lao vào một cuộc đua vũ trang mới. Cuộc đua đóng những con tàu to nhất có thể. Bây giờ chúng ta sẽ giải mã câu hỏi: tại sao lại đo bằng đất nước Panama mà nhiều người vẫn thắc mắc? Thực ra thì trong giới hàng hải, người ta không dùng diện tích đất nước Panama để làm đơn vị đo, mà họ dùng cái tên biến thể đi một chút, Pana gọi là Panamax, như một trong những tiêu chuẩn quan trọng nhất. Các bạn hãy nhìn lên bản đồ mà xem. Panama giống như một cái nút thắt nằm giữa Bắc Mỹ và Nam Mỹ. Muốn đi từ Đại Tây Dương sang Thái Bình Dương mà không muốn đi vòng qua tận Nam Cực lạnh giá của trái đất thì bạn bắt buộc phải đi xuyên qua kênh đào Panama. Kênh đào này không phải là một con kênh đào phẳng lì và tàu cứ thế mà đi qua. Nó là một hệ thống các âu tàu, hay ta cứ hiểu nôm na là những cái thang máy nước khổng lồ. Tàu đi vào một cái khoang, cửa đóng lại, nước bơm vào cho tàu nổi lên cao để bằng với mực nước ở hồ bên trên, rồi tàu lại sang tiếp khoang khác. Vì cái thang máy này có kích thước cố định bằng bê tông cốt thép từ hơn một thế kỷ trước, nên nếu bạn muốn tàu của mình đi qua được lối này, bạn buộc phải đóng tàu sao nó chui vừa khít vào đó. Từ đó thì một đơn vị tiêu chuẩn gọi là Panamax đã ra đời để vừa với âu tàu ở kênh đào Panama. Nó đại diện cho những con tàu có chiều rộng tối đa chỉ khoảng 32 m và dài không quá 294 m. Cảm giác lái một con tàu chuẩn Panamax đi qua kênh đào giống như bạn cố lái một chiếc xe tải vào một cái ngõ nhỏ mà gương chiếu hậu chỉ cách tường đúng một găng tay vậy. Nghẹt thở và đòi hỏi sự chính xác tuyệt đối. Nhưng đó là cái giá phải trả để tiết kiệm được hàng ngàn dặm hành trình và cả một núi tiền dầu. Thế nhưng, lòng tham và nhu cầu tiêu dùng của con người là vô hạn. Những con tàu Panamax dần trở nên bé nhỏ trước lượng hàng hóa khổng lồ từ châu Á đổ sang châu Mỹ và châu Âu. Max bây giờ hóa ra cũng chưa phải là Max. Các hãng tàu bắt đầu đóng những con tàu to hơn, rộng hơn, sẵn sàng chấp nhận việc không đi qua được kênh đào Panama cũ để đổi lấy sức chở lớn hơn. Thế là những tiêu chuẩn như là Post Panamax rồi là New Panamax lần lượt xuất hiện. Vào năm 2016, người dân Panama đã phải thực hiện cuộc đại phẫu cho chính mình khi khánh thành hệ thống âu tàu mới to hơn, hiện đại hơn để đón những con tàu lớn hơn, những con tàu rộng tới gần 50 m. Sự kiện này cũng giống như việc bạn mở rộng cách cổng nhà mình để đón một chiếc xe ô tô mà bạn mới mua, còn trước đây thì cái cổng của bạn chỉ dành cho xe máy. Nó cho thấy tầm ảnh hưởng của một công trình địa lý lên toàn bộ ngành công nghiệp cơ khí của thế giới. Các kỹ sư tại Hàn Quốc hay Trung Quốc khi đặt bút thiết kế một con tàu đều phải tự hỏi: liệu con quái vật này có chui lọt qua Panama hay không? Nếu câu trả lời là có, nó có một lợi thế thương mại cực kỳ lớn. Nếu không, nó phải là một con tàu cực kỳ vĩ đại để bù lại chi phí đi vòng. Và chính từ sự đánh đổi đó, những siêu tàu container lớn nhất lịch sử đã ra đời, vượt ra ngoài mọi hình dung thông thường của chúng ta về một phương tiện giao thông. Và tất nhiên, đã gọi là siêu tàu, lớn quá như vậy thì làm sao đi qua được kênh đào Panama?
Nếu bạn đang đứng cạnh con tàu container hiện đại nhất hiện nay, ví dụ như là chiếc MSC Irina hay là OOCL Spain, bạn sẽ thấy mình chẳng khác gì một hạt cát giữa sa mạc. Chúng ta không gọi chúng là tàu nữa, mà hãy gọi chúng là những thành phố di động hay những hòn đảo sắt thép. Kỷ lục hiện nay đã chạm mốc 24.300 đơn vị container, tức là một chuyến đi của nó có thể chở theo 24.300 cái thùng container tiêu chuẩn. Để bạn dễ hình dung cho sự khủng khiếp này, hãy tưởng tượng nếu chúng ta lấy toàn bộ số container đó xếp thành một hàng dài trên đường bộ, cái hàng đó sẽ kéo dài hơn 150 cây số, tức là dài hơn cả quãng đường từ Hà Nội đi Hải Phòng. Một con tàu duy nhất thôi đấy, mà sức chứa của nó bằng cả một đoàn xe tải dày dằng dặc nối đuôi nhau không dứt. Về kích thước, những con tàu này dài xấp xỉ 400 mét. Nếu bạn dựng đứng nó lên, nó sẽ cao hơn cả tháp Eiffel và gần bằng tòa nhà Landmark 81 ở Sài Gòn. Chiều rộng của nó thì lên đến hơn 60 mét, tức là đủ sức chứa cả một đội quân ở trên bo. Một sân bóng đá tiêu chuẩn đã là rất lớn rồi phải không nào? Vậy mà diện tích mặt sàn của những siêu tàu này tương đương với khoảng 4 sân bóng đá ghép lại. Các thủy thủ trên tàu đôi khi phải dùng đến xe đạp hoặc xe điện nhỏ để di chuyển từ đầu này sang đầu kia của con tàu cho kịp lúc. Khi chở đầy hàng, trọng tải của nó có thể lên đến 240.000 tấn. Đó là một khối lượng khổng lồ đến mức nó có thể tạo ra những cơn sóng riêng khi di chuyển và cần đến vài km để có thể dừng hẳn nếu đang chạy ở tốc độ tối đa. Để đẩy một khối sắt thép nặng hàng trăm nghìn tấn đi băng băng trên đại dương với vận tốc khoảng 40 km/h, người ta cần một bộ máy cực kỳ khủng khiếp. Động cơ của con tàu này không phải là thứ bạn có thể nhìn thấy trong một cái gara ô tô. Nó cao bằng một tòa nhà 4 đến 5 tầng với những chiếc piston mà con người có thể đứng vào bên trong đó để làm việc. Mỗi tiếng nổ của nó giống như một tiếng sấm rền vang dưới lòng đại dương. Tuy nhiên điều thú vị là dù tiêu tốn hàng trăm tấn dầu mỗi ngày, nhưng nếu chia trung bình cho mỗi tấn hàng hóa, tàu container lại là phương tiện vận tải thân thiện với môi trường nhất. Để chở một tấn hàng đi một quãng đường khoảng 1 km, tàu container phát thải ít CO2 hơn nhiều so với xe tải hay là máy bay. Đó là nhờ lợi thế về quy mô, thà đi một chuyến thật to, còn hơn đi hàng ngàn chuyến quá nhỏ. Bên cạnh đó, công nghệ điều khiển những con tàu này cũng là một kỳ quan. Dù to lớn như vậy, nhưng kíp lái trên tàu thường chỉ có khoảng từ 20 đến 30 người. Mọi thứ từ định vị vệ tinh, điều chỉnh độ cân bằng của tàu cho đến quản lý nhiệt độ của những con tàu container này, nhất là container lạnh, đều được tự động hóa gần như hoàn toàn. Con tàu có một hệ thống não bộ cực kỳ tinh vi để tính toán sao cho hàng nghìn cái thùng kia không bị đổ nhào khi gặp bão lớn. Và bạn có biết các container được xếp chồng lên nhau như những khối xếp hình cao tới mười mấy tầng, nhưng chúng không hề được dán keo hay buộc dây thừng đâu. Chúng được khóa với nhau bằng một hệ thống chốt cực kỳ chắc chắn, giúp toàn bộ khối hàng trở thành một khối thống nhất gắn chặt với thân tàu. Đến đây chắc các bạn sẽ tự hỏi, nếu càng to càng rẻ, tại sao chúng ta không đóng những con tàu to gấp đôi, gấp 3 hiện nay luôn đi? Câu trả lời nằm ở những giới hạn của hạ tầng mặt đất. Tàu có thể to lên, vẫn đóng được, nhưng biển thì có chỗ nông chỗ sâu, và cảng biển thì không phải lúc nào cũng mở rộng được. Một con tàu khổng lồ cần đến một bến cảng có độ sâu cực lớn để không bị chạm đáy. Nó cũng cần những chiếc cần cẩu siêu trường siêu trọng, có cánh tay vươn dài tới 70-80 mét để có thể nhấc được cái container nằm ở phía ngoài cùng bên kia mạn tàu. Không phải quốc gia nào cũng đủ tiềm lực kinh tế để xây dựng những siêu cảng như vậy. Hơn nữa, rủi ro khi tàu quá to là rất lớn. Bạn còn nhớ sự cố tàu Ever Given bị mắc ở kênh đào Suez vào năm 2021 không? Chỉ một con tàu dài 400 mét bị xoay ngang do gió lớn đã làm tê liệt cả dòng chảy thương mại toàn cầu, khiến hàng trăm con tàu khác phải nằm chờ, gây thiệt hại hàng tỷ đô mỗi ngày. Đó là một lời cảnh tỉnh rằng đôi khi to quá cũng không phải là hay. Các hãng tàu hiện nay đang bắt đầu tìm kiếm sự cân bằng. Thay vì đua nhau đóng những tàu dài hơn, họ tập trung vào việc làm tàu thông minh hơn, chạy bằng năng lượng sạch như khí hóa lỏng hay những năng lượng khác để bảo vệ đại dương. Và quan trọng nhất là phải linh hoạt để có thể cập được vào nhiều bến cảng khác nhau trên thế giới. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Hy vọng bạn đã hiểu tại sao kích thước của những con tàu lại được đo bằng Panamax, một cách nói chệch của Panama, đất nước ở khu vực Trung Mỹ. Và bạn cũng hiểu được tầm vóc của những siêu tàu container là như thế nào. Nếu cảm thấy thú vị, hãy nhấn nút like, đăng ký kênh. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào, tạm biệt.